trời Phú Yên vẫn tiếp tục mưa nha các bạn. Trời này thì đã mưa mấy tuần rồi á, trời vẫn cứ mưa như vậy. Trời này là có đồ nướng là ăn ngon thôi hấp sảy. Xin chào các bạn, hôm nay sáng nay mình lại làm món nướng nha các bạn. Ở đây là món lòng nướng. Đây là cái đây là lòng già của con heo. Đang sơ chế để làm sạch nó lại. Nhớ lấy cái mỡ cưa ở đây nha các bạn. Lòng già này phải làm cho kỹ nó sạch ăn mới ngon. Lần này mình giờ lấy hết mỡ đấy nha các bạn. Rồi bắt đầu giai đoạn sơ chế tiếp theo là bỏ muối vào, rồi cái hột này bỏ càng nhiều càng tốt để mình bóp lên sạch nhớt, sạch các chất bẩn nha các bạn. Rồi cái này là mình bóp mạnh tay lên nha các bạn. Rồi bắt đầu tiếp bóp muối giai đoạn 2 nha các bạn. Cái này mình phải xử lý rất kỹ vì đây cái lòng nhà của heo không phải là cái lòng non. Cái này là lần 2 đây là mình có thêm mấy trăm là khử mùi ngon. Rồi đây có cái phụ lọc tỏi nha các bạn. Nhờ cá gái được nhờ gái nhờ. Dạ như vậy nha anh. Đây đầu mình sẽ tỏi để trong ướp cái phần lòng nha các bạn. Dạ. Lòng đây mình đã rửa sạch nha các bạn. Giờ mình đem đi luộc một sơ va cho nó cứ mùi tiếp, rồi bắt đầu mình mới nướng, ướp gia vị mới nướng. Đây nước đây, chờ nước sôi rồi bỏ vô nha các bạn. Đây nước càng sôi rồi bắt đầu bỏ lòng vô các bạn. Cái lòng này mình nên bỏ vô cũng sơ, chờ nước sâu lên thôi, sâu lên rồi vớt ra, mình còn nước lại để nó khử mùi tanh, mùi hôi với lòng mùi tanh. Sorry. Rồi cái lòng đây mình luộc xong hết nha các bạn. Giờ đầu ướp gia vị cho nó thấm. Đây tỏi ớt đã xay sẵn rồi. Món này là phải nhiều ớt cay, ăn cay mới ngon.
còn cái món kia thì cái cay quá ăn không được. Đây các bạn, sau thời gian là mình ướp khoảng 30 phút rồi bắt đầu mình chuyển sang đi nướng nha các bạn. Nửa than được không? Nãy giờ mình cũng lo đang nướng mấy cái thịt qua đường, con mình đã ăn cơm trước rồi mình sẽ bắt đầu nướng cái món lòng này. Bây giờ đây có thêm cái món cà lùi nữa. Đây là cà tím nha các bạn, lùi ăn rất ngon. Đây các bạn, thành vẽ nãy giờ mình nướng đây, nãy giờ là xem điện thoại quá quên cỡ cháy hết rồi, không sức. Thôi mở miếng khác lên nướng nha các bạn. Cái tàu ăn không coi điện thoại lướt TikTok đây. Cái này mấy cái nào cháy mình bỏ vô không thôi. Nướng là cái khác nha các bạn. Đây các bạn, thành vẽ của mình gần tiếng đồng hồ của mình vô đây. Đó, xem video TikTok như Facebook cuối cùng giờ nó ra như này này. Cháy hết nữa rồi. Thôi giờ mời các bạn ăn thử. Được cái gì được chưa? Thôi công sức còn sang giờ. Mời các bạn ăn nha.